Hôm 9 tháng 5 là ngày của mẹ, nhân dịp đặc biệt, nhiều sao Việt bày tỏ tình cảm với đấng sinh thành. Vũ Khắc Tiệp đăng đàn gửi lời chúc đến mẹ, đính kèm hình ảnh bên mẫu thân trong chuyến du lịch Đà Lạt vừa qua. Chỉ viết 3 chữ ngắn gọn bằng tiếng Anh, Happy Mother Day. Tuy nhiên, ông bầu bị sửa lỗi sai lia lịa mà toàn là lỗi cơ bản. Cụ thể, từ Mother được ông bầu chuyển thể thành Mother. Mother Day còn sai ngữ pháp cơ bản khi thiếu sự hữu cách. Gửi lời chúc tiếng Anh tới mẹ, nhưng lỗi trong lỗi dẫn đến sự vô nghĩa. Ông bầu chân dài khiến nhiều người phải bật cười vì còn thua học sinh tiểu học. Ai nấy khuyên Vũ Khắc Tiệp nên thôi chơi hệ tiếng Anh, dùng tiếng Việt cho chắc.